Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Nói đến hình phạt người ta hay sợ hãi, nhưng cũng có rất nhiều hình phạt khiến người ta phải cười bò. Đặc biệt, trong môi trường quân ngũ chính là nơi khai sinh rất nhiều hình phạt bá đạo trên từng hạt gạo như vậy. Ở đây, bạn có thể bị chế phạt, vừa hút thuốc, vừa hít đất, hay đánh hết một tuyếp thuốc đánh răng vì tội nói bậy. Nhưng quan trọng nhất là hình phạt sẽ khiến bạn nhớ đời và không bao giờ dám tái phạm nữa. Đôi khi hình phạt chỉ cần đơn giản, nhưng vẫn khiến các chú bộ đội phải xoắn xài lắm đấy. Hãy cùng Thế giới hôm nay điểm qua 8 hình phạt hài hước nhất trong quân đội để xem thế nào là hình phạt nhớ đời nhé. 8. Hút thuốc. Trong môi trường quân ngũ, thuốc lá có thể bị cấm. Vì vậy, nếu đồng chí nào dại dột lén hút một điếu cho đỡ thèm thì phải đối mặt với một hình phạt vô cùng ngọt ngào. Đó là hút cả chục điếu thuốc một lúc luôn. Đảm bảo với hình phạt này, dù có nghiện thuốc đến đâu thì các chú bộ đội cũng không dám tái phạm. Thậm chí, có những đơn vị còn bá đạo hơn khi áp dụng hình phạt vừa hút thuốc vừa hít đất. Nếu là dân tập gym, chắc hẳn bạn cũng biết khi hít đất sẽ phải hô hấp nhịp nhàng nên gần như không thể hút thuốc khi hít đất. Nhưng nếu đồng chí nào phạm lỗi thì cứ chuẩn bị tinh thần vừa hút thuốc vừa hít đất từ 100 đến 200 cái nhé. Chưa hết, thủ phạm cùng đồng đội sẽ được dùng tam khiên đầu lọc thuốc lá ra ngoài bãi rác hay phải lấy tàn thuốc theo nhiều cách vô cùng oái âm như lấy trong bồn hoa, trong phòng tiểu tắm, đảm bảo cười ra nước mắt luôn đó. Chỉ vì lỡ hút một điếu thuốc mà phải chịu những hình phạt này chắc ít người có gan lắm. Còn bạn, nếu phải chịu những hình phạt này, bạn có dám hút thuốc trong quân đội nữa không? 7. Đi vệ sinh bậy. Phóng uế bừa bãi là một lỗi cực kỳ nặng trong quân đội, nhưng rất nhiều thanh niên vẫn quen với phong cách đái đường. Và như một điều tất yếu, rất nhiều hình phạt thú vị đang chờ thủ phạm nếu chẳng may bị phát hiện. Nếu đồng chí nào lỡ đi nạn trong vườn rau thì thủ phạm cùng tiểu đội sẽ được truyền tay nhau sản phẩm vào đến tận nhà vệ sinh để dội nước. Đúng nghĩa của câu, có phúc cùng hưởng mà có xiết thì cùng ngửi. Không biết sau lỗi lầm này, thủ phạm có bị các đồng đội trả thù vì liên lụy cả tiểu đội không nhỉ? Còn nếu bạn đi nhẹ thì hình phạt có chút nhẹ nhàng hơn một chút. Đó là tiểu bậy vào cây cột điện hoặc chỗ nào khác thì cứ hàng ngày cứ 12 giờ trưa, bạn sẽ được ra đó tưới nước dội sạch. Còn nếu bạn đi đúng nơi quy định nhưng không dội nước, cả tiểu đội sẽ được xếp hàng, lần lượt thọc tay xuống bể xí hốt. Bảo sao mỗi lần như vậy, cả khu hết sạch xà phòng với bột giặt. Sáu, đánh nhau. Nếu bạn nghĩ mình hổ báo thì hãy bớt lại nếu đã vào quân ngũ. Vì đánh nhau cũng là tội rất nặng, đi kèm hình phạt vô cùng khốc liệt cho cả hai bên tham chiến đấy nhé. Sau cuộc tỷ thí, bạn và đối thủ sẽ được ôm nhau, cùng ăn, cùng huấn luyện, thậm chí còn hôn nhau suốt 7 ngày liền. Chưa hết, hai bạn sẽ có cơ hội thắt chặt tình hữu nghị khi được tắm cùng nhau, đi chơi nắm tay nhau, đút cơm cho nhau ăn, nói chung là mọi thứ cùng nhau, trừ ngủ cùng nhau thôi nhé. Lửa gần rơm, lâu ngày cũng bén, biết đâu cuộc đời bạn sẽ nở hoa từ đây thì sao? Không biết bài học này có làm cho các đại ca giang hồ biết sợ không, nhưng có một điều chắc chắn rằng, nếu không nhập gia tùy tục, các đại ca sẽ phải nếm trà đắng nhớ đời luôn nhé. 5. Nói tục, chửi thề. Trong cuộc sống hàng ngày, chắc hẳn bạn không tránh khỏi các tình huống khiến thốt ra câu chửi thề. Nhưng nếu đã là bộ đội, bạn đừng nên phạm lỗi này, chỉ vì còn thốt ra một câu thôi, cái miệng của bạn sẽ phải trả giá rất đắt đấy. Đầu tiên, quân ngũ coi những lời nói bậy là không tốt, nên bạn sẽ phải đánh răng hết một tiếp thuốc, đến khi môi bạn phù lên mới được coi là sạch sẽ. Còn nếu không may hơn, bạn sẽ được súc miệng bằng nước đá để cảm nhận cái buốt răng đến tận óc. Bình thường, cắn miếng kem đã lạnh rồi, bây giờ cả hàm răng được tắm trong nước đá. Đảm bảo lần sau muốn nói bậy, sẽ nhớ lại cảm giác này mà rụt lưỡi lại đấy. Nhiều đơn vị thì truyền thông hơn, chửi câu nào sẽ được chép phạt câu đó 1000 dòng. Nghe có vẻ dễ dàng với các chú bộ đội tay khỏe, nhưng thực tế, nhiều người không kiềm chế được, nói bậy khá dài, nên hình phạt này cũng vô cùng đau đớn. 4. Tác phong chậm chạp. Khi đã gia nhập quân đội thì nhanh nhẹn là yếu tố hàng đầu giúp bạn tồn tại và phát triển. Nhưng nếu bạn lại là chúa lười và lề mề thì sao? Thì phạt chứ sao? Như những tội lỗi khác, tội lề mề cũng có trong danh sách hình phạt vô cùng hoành tráng nhé. Dù là hành động gì, nếu bạn chậm chạp, bạn sẽ được hưởng đêm kinh hoàng với 7 lần báo động bất ngờ để rèn luyện tác phong. Cứ tưởng tượng bạn đang ngủ thì đi gõ kẽn ngay bên tai. Mà những 7 lần nhé, đảm bảo ngủ cũng không dám nhắm mắt luôn. Còn nếu bạn gấp quân trang chậm và xấu, bạn cũng sẽ có một live show riêng khi đứng gấp cho các đồng đội đứng xem xung quanh. Cử chỉ vụng về của bạn sẽ được mọi người chỉ trỏ và bàn tán. Bạn có thích cảm giác showbiz như vậy không?
3. Làm rơi quân trang khi làm việc. Bộ đội tập luyện với quân trang là việc đương nhiên và những chiến sĩ đánh rơi đồ dùng trong khi làm nhiệm vụ được đánh giá là lỗi vô cùng nghiêm trọng. Do đó, hình phạt cũng đáng sợ hơn những tội lỗi khác đáng kể. Các bạn là bộ đội, từng bị phạt lỗi này chưa? Nếu rồi thì cùng mình ôn lại kỷ niệm xưa nhé. Đầu tiên là bạn sẽ có nguy cơ phải đền nếu xảy ra thiệt hại. Sau đó, bạn sẽ được ăn biên bản vì tội không giữ gìn quân trang. Và cuối cùng, bạn sẽ liên tục được trải nghiệm cảm giác báo động bất thình lình để rèn luyện nền nếp bảo vệ quân trang. Thiết bị được cấp trong mọi hoàn cảnh. Nên những bạn quen thói, quăng đồ đạc thì phải cần cẩn thận, kẻo mất tiền đền và ăn ngập hành biên bản nhé. Hai, sử dụng điện thoại. Nếu bạn không thể sống thiếu em smartphone thì hãy coi chừng khi vào quân đội. Bạn và em ấy buộc phải chia tay nhau thôi vì quân đội cấm tuyệt các chiến sĩ sử dụng điện thoại di động. Bạn đừng nghĩ rằng chùm trang dùng điện thoại hay dùng lén lút là sẽ không bị phát hiện vì điện thoại phải sạc pin, mà đã cắm điện chỗ công cộng là sẽ bị lộ. Vì vậy, tốt nhất đừng mạo hiểm. Còn nếu bạn vẫn muốn mạo hiểm tính mạng của em smartphone thì xin mời. Nếu bị phát hiện, bạn có thể bị tịch thu hoặc nặng hơn là sẽ bị đập điện thoại, bẻ gãy sim và nhận án phạt kỷ luật. Vì vậy, nếu bạn có mấy con iPhone đời mới thì đừng dại sử dụng hay khoe mẽ trong quân ngũ, vì rất có thể bạn sẽ không gặp lại em ấy đâu nhé. 1. Bỏ canh gác hoặc ngủ quên. Canh gác là nhiệm vụ cực kỳ quan trọng trong quân đội mà ai cũng phải trải qua. Vì vậy, hình phạt cho lỗi này cũng rất khắc nghiệt. Nếu bị phát hiện bỏ gác, bạn sẽ bị phạt dùng xà beng làm đòn gánh và 2 lọ penicillin là thùng để gánh nước sông lên núi, đổ đầy cả chum 30 lít. Hãy tưởng tượng 2 lọ thuốc bé xíu như vậy. Bạn phải mất bao lâu mới hứng đủ chum 30 lít? Đảm bảo nghĩ đến ai cũng sợ mà không dám bỏ gác luôn. Mình đoán là rất nhiều bạn quen thói ngủ nướng ở nhà nên nghĩ rằng vào quân đội ngủ dậy muộn tí cũng không sao. Nhưng bạn đã lầm, khi có lệnh, bạn bắt buộc phải thức, nếu không, bạn sẽ bị phạt. Cấp trên của bạn sẽ giấu súng, báo động và cả tiểu đội của bạn sẽ phải nửa đêm mò xuống ao phân heo tìm súng. Đảm bảo không tỉnh ngủ không lấy tiền. Trên đây là 8 hình phạt bá đạo trên từng hạt gạo trong quân ngũ. Mặc dù có phần hà khắc nhưng không thể phủ nhận, nhờ đó mà chúng ta sống có kỷ luật và trật tự hơn hẳn. Nếu bạn yêu thích video này, đừng quên like, share và subscribe để chúng mình có thêm động lực nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.